Tại sao Lưu Vân Ninh lại ngưỡng mộ Đàm Tùng Vận? Câu chuyện có thật về 2 lần trở lại, tự thân vận động từ ca sĩ đường phố đến ngôi sao hàng đầu. Lưu Vân Ninh đã dành 8 năm ngồi ghế dự bị, chứng minh sức mạnh của sự kiên trì. Sự nghiệp 20 năm không chút phô trương của Đàm Tùng Vận đã chinh phục khán giả bằng diễn xuất của cô. Trong ngành giải trí do tư bản chi phối, họ chứng minh bằng chính thực lực của mình rằng họ chính là chìa khóa thành công. Vào lúc 2 giờ sáng, khi đang đói bụng và lướt qua những video ngắn, tôi bất ngờ thấy Lưu Vân Ninh hát bài Diễn Viên bên lề một con phố cổ. Một chủ sạp hàng gần đó đang đếm tiền lẻ và nhìn anh, như thể tự hỏi liệu anh có bao giờ trở thành một ngôi sao lớn hay không. Có người bình luận đùa rằng người nổi tiếng trên mạng chỉ là thú vui nhất thời, nhưng khi lỗi thời thì họ sẽ đi vào ngõ cụt. 3 năm sau, Lưu Vân Ninh đã trở thành ngôi sao hàng đầu, tự mình quản lý toàn bộ quá trình từ livestream, concert đến phim truyền hình, tất cả đều trong studio của riêng mình. Anh ấy kiếm được tiền, nhưng các nhà đầu tư phải xếp hàng trước. Nghe thì có vẻ dễ dàng, nhưng anh ấy đã kiên trì suốt 8 năm ca hát đường phố dưới cái lạnh thấu xương, tại những ngã tư mà ngay cả chó cũng phải dè chừng. Ai có thể thực sự thấu hiểu được sự kiên trì và bền bỉ của một người trưởng thành? Lấy ví dụ như Đàm Tùng Vận, cô ấy đã hoạt động trong ngành giải trí gần 2 thập kỷ, vậy mà chưa từng bị ai lôi kéo, ngay cả những vụ bê bối cũng gần như được che giấu. Cô ấy từng đóng vai phụ, biến mất ngay khi máy quay bắt đầu, gần như vô hình trên phim trường. Nhưng cô ấy đã vượt qua mọi kỳ vọng, quay hết phim này đến phim khác, tự chọn vai diễn và tỉ mỉ trau chuốt lời thoại. Trong khi những người khác tranh giành để gia nhập các công ty lớn, cô ấy lại thành lập hãng phim riêng, quản lý kịch bản, sổ sách kế toán và thậm chí còn tự mình đóng thuế. Bạn đã bao giờ thấy một nữ diễn viên nào hoạt động trong ngành giải trí lâu năm như vậy mà vẫn giữ được sự minh mẫn như vậy chưa? Trong thời đại lan truyền chóng mặt, cô ấy là một người đi ngược lại xu hướng và khán giả từ lâu đã bị cuốn hút bởi diễn xuất của cô ấy. The Best of US và Under the Power không phải tự nhiên mà đạt được điểm số cao trên Double, dữ liệu có ở đó. Cả hai thực sự rất đáng chú ý. Họ đã hợp tác trong ca khúc chủ đề Walking Toward the Wind, tự sáng tác và viết lời, không hề có một mánh lới nào kiểu ăn theo sự nổi tiếng của bạn. Những người nổi tiếng khác thường thổi phồng CP và persona của mình khi hợp tác, nhưng họ trực tiếp xử lý công việc, sau đó tự khen ngợi bản thân và tiếp tục. Người hâm mộ không tin ư? Tuy nhiên, khán giả lại thấy điều đó thật mới mẻ. Ngành công nghiệp giải trí đã trở nên hỗn loạn như vậy, ai mà chưa từng thử một số chương trình kết hợp chứ? Hai người này là ngoại lệ. Mô hình nghệ sĩ độc lập phổ biến vì một lý do, nội dung là vua. Một số cư dân mạng cho rằng nếu không có công ty và nguồn lực, những người tự kinh doanh không thể tồn tại trong ngành giải trí. Thành thật mà nói, điều này vừa đúng vừa sai, không có mối quan hệ, chắc chắn sẽ rất khó khăn. Nhưng ai nói thành công chỉ phụ thuộc vào vốn? Lưu Vân Ninh đã trải qua 8 năm lang thang trên đường phố, chịu đựng những cơn gió lạnh, hát cho đến khi giọng khàn đặc. Người hâm mộ anh đã có lúc chạm đáy, nhưng anh chưa bao giờ bỏ cuộc. Đàm Tùng Vận đã trải qua hơn một thập kỷ chìm trong bóng tối, vô số lần suýt bị lãng quên, nhưng cô vẫn kiên trì vượt qua tất cả. Không phải cô không muốn nổi tiếng, mà là cô không muốn gian lận bằng sự cường điệu. Sự kiên trì như vậy, ngay cả khi không dẫn đến danh tiếng, cũng là một kỹ năng. Một câu chuyện tương tự cũng có thể thấy trong thế giới thể thao. Trong thời kỳ Linsanity của Jeremy Lin, ai mà ngờ được anh lại đạt đến đỉnh cao tại NBA. Không ai lạc quan, không ai cổ vũ anh, và anh dựa vào mồ hôi và xương máu của mình trên sân đấu. Hãy nói về Chu Kỳ, sau 3 năm bị người hâm mộ chỉ trích, anh không dựa dẫm vào ai và tự mình nỗ lực từ một hình thể đáng thương vươn lên đạt trung bình double-double. Logic trong cả giải trí và thể thao đều giống nhau, nếu bạn dựa vào núi, núi sẽ sụp đổ. Bạn chính là chìa khóa thực sự của giao thông. Thành thật mà nói, cư dân mạng thích dùng kính lúp hơn bất kỳ ai khác. Lưu Vân Ninh bỗng chốc trở thành hiện tượng và các bình luận tràn ngập những bình luận như liệu người nổi tiếng trên mạng có thể làm diễn viên không? Và ca sĩ livestream chẳng có kỹ năng diễn xuất gì cả. Nhiều năm sau, nhìn lại, các bộ phim và bài hát của anh luôn là xu hướng. Mỗi khi Đàm Tùng Vận ra mắt một bộ phim mới, một số người lại chỉ trích cô, diễn xuất yếu kém, nhưng nhìn vào rating và điểm số trên Double, ta thấy kết quả rõ ràng. Số liệu thống kê không biết nói dối, và đây không phải lần đầu tiên công chúng bị tát vào mặt. Xu hướng trong ngành giải trí và xã hội đang thay đổi nhanh chóng. Trước đây, mọi người cố gắng hết sức để vào các công ty để đảm bảo nguồn lực, nhưng giờ đây, việc trở thành một doanh nhân cá nhân đã trở thành một mặt hàng hot. Khán giả đã trở nên tinh ý hơn, và họ có thể dễ dàng phân biệt được ai giả tạo, ai thật. Nếu nhìn vào những bộ phim truyền hình ăn khách nhất năm nay, bạn sẽ thấy chúng chủ yếu được dẫn dắt bởi những diễn viên không tuân thủ luật lệ. Lượng người xem do các đoàn làm phim tạo ra ngày càng giảm dần theo thời gian, trong khi các nghệ sĩ độc lập ngày càng khan hiếm.
Vốn đầu tư cũng phản ứng chậm chạp, việc làm người nổi tiếng chỉ bằng quảng cáo đã khó, khán giả muốn xem nội dung và chính con người họ. Điều thú vị là cả hai đều không thích đóng vai nạn nhân. Lưu Vân Ninh đã nói đùa trong một buổi phát trực tiếp, làm diễn viên chỉ là một công việc, đừng vướng vào chuyện fan club. Khi được hỏi về mối quan hệ của mình, Đàm Tùng Vận thẳng thừng đáp trả, điều quan trọng nhất là phải nỗ lực hết mình cho sự nghiệp. Người lớn không có thời gian cho những mưu cầu tình cảm, thời gian là tiền bạc và bạn phải tự kiếm lấy. Hãy nhìn những người như Lý Na, Châu Kiệt Luân và Bành Vu Yến, họ cũng không có bất kỳ sự ủng hộ nào trong những ngày đầu, chỉ dựa vào quyết tâm không lay chuyển của bản thân để thành công. Khi nhắc đến người nổi tiếng trên mạng, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến cách họ tương tác với người hâm mộ trong các buổi phát sóng trực tiếp. Thời đại Internet hiện nay rất phát triển, cho phép nhiều người bình thường tận hưởng trải nghiệm trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm. Nói đến những người nổi tiếng trên mạng được yêu thích nhất gần đây, không thể không nhắc đến Lưu Vân Ninh của Modern Brother. Là một người nổi tiếng trên mạng, Lưu Vân Ninh giờ đây đã trở nên nổi tiếng đến mức anh đã thành công trong việc phản công và trở thành một ngôi sao. Nói về độ nổi tiếng hiện tại của Lưu Vân Ninh, quả thực không thể so sánh với các diễn viên trẻ hàng đầu. Gần đây, khi tham gia chương trình Thanh niên nhiệt huyết của Concession Youth, từ độ nổi tiếng của các phương tiện truyền thông được phỏng vấn, có thể thấy rằng trong số các diễn viên hàng đầu như Trương Tuyết Anh, Hoàng Tử Thao và Lưu Vân Ninh là người nắm giữ micro nhiều nhất. Ngay cả Thịt Tươi, hàng đầu bên cạnh anh là Hoàng Tử Thao, cũng không thể so sánh với độ nổi tiếng của Lưu Vân Ninh. Không thể không nói, anh chàng đẹp trai Lưu Vân Ninh thực sự rất nổi tiếng. Tuy Lưu Vân Ninh hiện tại rất nổi tiếng, nhưng anh ấy vẫn không quên rằng mình rất quen thuộc với mọi người trên nền tảng phát sóng trực tiếp. Tuy Lưu Vân Ninh hiện tại bận rộn với các thông báo, không thể phát sóng trực tiếp cho người hâm mộ đúng giờ như trước, nhưng chỉ cần anh ấy rảnh rỗi, Lưu Vân Ninh vẫn sẽ chào hỏi mọi người trên nền tảng. Điều này cũng rất chu đáo. Sau khi nổi tiếng, anh ấy vẫn nhớ rõ ý định ban đầu của mình. Tôi đoán chỉ có Lưu Vân Ninh mới sẵn lòng làm như vậy. Lưu Vân Ninh, người hiện đang rất nổi tiếng, cũng được hỏi về hình mẫu lý tưởng của mình. Lưu Vân Ninh tiết lộ rằng hình mẫu lý tưởng của anh là nữ diễn viên Đàm Tùng Vận, một người rất thẳng thắn. Nói về Đàm Tùng Vận, cô ấy cũng là một ngôi sao mới nổi rất được yêu thích. Đàm Tùng Vận, người thường để tóc ngắn, trông rất trẻ trung và dễ thương. Có vẻ như Lưu Vân Ninh cũng thích một cô gái tươi tắn và trong sáng như vậy. Thực ra, gần đây khi Lưu Vân Ninh tham gia một chương trình, anh đã đứng chung sân khấu với hình mẫu lý tưởng Đàm Tùng Vận. Sau đó, một fan hỏi Lưu Vân Ninh cảm thấy thế nào, nhưng Lưu Vân Ninh nói rằng anh không nhìn thấy gì cả và cứ tưởng đó là vũ công phụ họa được ekip chương trình mời đến. Vũ công phụ họa, phải nói là Lưu Vân Ninh thật sự rất ngốc nghếch và đáng yêu. Anh ấy và Đàm Tùng Vận ngồi đối diện nhau, nhưng anh ấy lại không nhận ra đó là Đàm Tùng Vận. Chẳng lẽ anh ấy thực sự coi cô ấy là hình mẫu lý tưởng của mình sao? Cũng rất thú vị, Lưu Vân Ninh còn nói rằng ban đầu anh ấy muốn chụp ảnh cùng cô ấy và xin chữ ký, nhưng vì không ai nhận ra anh ấy nên anh ấy càng cảm thấy xấu hổ. Lưu Vân Ninh như vậy cũng rất ngốc nghếch và đáng yêu. Sức mạnh tinh thần mới là giá trị thực sự, ngành giải trí không phải là quả cầu thủy tinh, mà là lồng sắt. Lưu Vân Ninh đã livestream 8 năm, nhận được nhiều lời bình luận lạnh lùng, mỉa mai hơn là những tràng pháo tay. Nếu không có một chút tàn nhẫn nào đó, anh đã sụp đổ từ lâu. Sự nghiệp của Đàm Tùng Vận giống như đi trên dây, đòi hỏi cô phải cẩn thận từng bước. Khả năng giữ vững vị trí của cô không dựa vào may mắn, mà dựa vào sự tự tin có được từ việc ngồi dự bị. Cuối cùng, tư duy, tự lực cánh sinh này không chỉ là sáo rỗng, nó là hiện thực. Thị trường đã thay đổi, ai chịu được áp lực sẽ thành công. Nỗi sợ cô đơn là gì? Làm chủ cuộc sống của chính mình còn thú vị hơn là bị tiền bạc và thị trường chi phối. Liệu sẽ có nhiều người tự kinh doanh hơn không? Có lẽ vậy. Bạn có biết ai như vậy không? Ai mà biết được. Ngôi sao lớn tiếp theo có thể là ông vua kín tiếng mà bạn biết đấy. Hãy để lại tin nhắn để trò chuyện. Trong giới giải trí, ai có thể đoán trước được điều gì sẽ xảy ra vào ngày mai?